Bạn nghĩ xem, ai là nhóm người muốn vào cố cung nhất? Muốn vào trộm cũng hơi khó đấy mọi người. Cao dã man. Để vào đây tuyển tú nha mọi người. Dù đã dành khá nhiều thời gian để chuẩn bị cho khoảnh khắc này, tuy nhiên, chuyến đi cố cung khác với tưởng tượng hơn mình nghĩ. Xin chào mọi người, bây giờ mình đang ở quảng trường Thiên An Môn. Hiện tại buổi sáng sớm nhưng mà rất là đông người rồi. Còn đây là cổng chính của Thiên An Môn. Mình đi qua cái cổng này thì sẽ đi vào cố cung luôn. Mình cứ nghĩ khó nhất hôm nay là phải dậy từ sáng sớm. Nhưng không, thử thách thực sự là tìm được một chỗ đứng để xếp hàng trong đám đông này. Mặc dù đã tới rất sớm, nhưng lượng khách du lịch vẫn đông hơn mình tưởng tượng. Đi qua cổng Thiên An Môn, vẫn phải đi bộ thêm một quãng khá xa, mình mới tới được cổng chính. Phía sau mình là Đoan Môn, nơi quan lại chỉnh trang trước khi vào Tử Cấm Thành. Các bạn lưu ý, ở đây, gậy dài, gimbal, flycam quay phim chuyên nghiệp đều không được phép mang vào bên trong. Cứ như vào Lăng Hồ. Đây, Mai chào các Cái cổng này thì cổng chính sẽ là dành cho hoàng thượng, còn hai cổng hai bên là dành cho quan lại. Bây giờ mình sẽ đi vào cổng chính của hoàng thượng luôn. Và cái cài cổng đó, trừ dài và nặng, cái này phải 10 người kiêng mới được nhé. Trước khi tới đây, mình nghĩ Thái Hòa Điện sẽ là nơi gây ấn tượng nhất trong toàn bộ cố cung. Đây cũng là hình ảnh xuất hiện nhiều nhất mỗi khi nhắc tới nơi này. Sau mình đây là Điện Thái Hòa, điện để vua thiết triều và tổ chức các nghi lễ long trọng như là đăng quang với cả tổ chức đám cưới của vua và hoàng hậu. Nhưng điều đầu tiên mình chú ý lại không phải là quy mô kiến trúc, mà là rất đông người đang ở khu vực này. Nếu chỉ nhìn ảnh trên mạng, có thể bạn sẽ nghĩ việc chụp hình ở đây khá dễ. Nhưng thực tế thì phải quan sát kỹ một chút để tìm được những khoảng trống giữa dòng người. Khi đến cố cung, tốt nhất hãy rủ thêm một người bạn, để cả hai đều có ảnh đẹp mang về. Sau khi đã thỏa mãn với mấy trăm tấm ảnh, mình mới thực sự bắt đầu nhìn Thái Hòa Điện. Như các bạn có thể thấy, Cái tường ở bên dưới nó kê lên rất là cao và ở bên dưới là hệ thống cấp thoát nước. Tường thì ở Bắc Kinh mà ngập hết nhưng mà riêng cố cung không bao giờ ngập luôn mọi người. nội điện Thái Hòa ở đây đã quây kín, khách tham quan chỉ được đứng ngoài nhìn vào. Mà mình lại thấp, lại cận, gần như chẳng thấy gì ngoài lưng người đứng trước các bạn. Sau khu vực Thái Hòa Điện, mình tiếp tục đi sâu hơn vào bên trong cố cung. Và đây cũng là lúc trải nghiệm bắt đầu thay đổi. Đây hai cái điện này, phía trước là Trung Hòa, phía sau là Bảo Hòa nhé. Rất đẹp, phía sau cổng là những cái mái nhà kiến trúc cổ xưa ấy, nhưng mà đông người quá nên mình không thể chụp ảnh được mọi người. Đây có lẽ là bài toán chung của tất cả mọi người khi tới cố cung. Những góc đẹp nhất thường cũng là những góc đông nhất. Cái đường giữa này thì rất là đông nên là mọi người muốn chụp ảnh đẹp ấy thì nên đi ở hai bên thì sẽ vắng người hơn. Nói tới chuyện chụp ảnh,
Các tiệm thuê váy ở Bắc Kinh nghỉ tối rất sớm, các bạn nên sắp xếp thời gian. Đây này, nếu mà đi vào cố cung ấy, các bạn có thể thuê đồ ở những cửa hàng như thế này này. Mỗi lần thuê đồ với trang điểm thì nó rơi vào khoảng 400 tệ, 3 đến 400 tệ. Bộ váy mã diện hôm nay là mình xách từ Việt Nam sang. May mà chụp ảnh lên hình cũng khá ổn. Nếu phía trước là phần quen thuộc nhất của cố cung, thì phía sau hậu cung mới là nơi mình tò mò nhất. Bởi đây là nơi xuất hiện rất nhiều trong các bộ phim cung đấu mà mình từng xem. Đây là cung của hoàng thượng, đây là cung của hoàng hậu. Ở phía sau mình là Càn Thanh cung, nơi của vua ở. Nhưng điều đầu tiên mình nhận ra là mọi thứ nhỏ hơn mình tưởng tượng. Trên phim, hậu cung luôn có cảm giác rất rộng và bí ẩn. Còn ngoài đời, khoảng cách giữa các cung điện gần hơn rất nhiều. Là chữ Tú cung, nơi ở của phi tần. Thì chữ Tú cung nhiều người cứ hiểu nhầm là nơi ở của hoàng hậu, nhưng mà không phải, bởi vì là nơi này là nơi ở của phi tần cao cấp ấy. Mà những cái nơi ở này ấy, thường các phi tần cao cấp ở đây hay được lên làm hoàng hậu, nên là người ta tưởng rằng là chữ Tú cung là nơi ở của hoàng hậu. Các cung điện có khá nhiều nét tương đồng và mình bắt đầu hiểu vì sao nhiều người nói rằng rất dễ đi lạc ở đây. Nhưng cũng chính trong khu vực này, mình bắt đầu thích cố cung hơn. Thực ra với cá nhân Diễm, những khoảng sân và hàng cây trong cố cung còn thú vị hơn nhiều công trình cụ thể. Nếu bạn đến cố cung đúng mùa thu, nhớ ghé rừng cây ngân hạnh. Cảnh ở đó đẹp thơ mộng thật sự. Có những góc rất bình thường như thế này, không cần tìm góc đẹp, chỗ nào cũng thành ảnh được hết. Đây là hậu hoa viên nhá mọi người. Nhưng mà mình thấy nó chẳng có gì. Đây có lẽ là nơi hiếm hoi trong cố cung, không giống những gì mình tưởng tượng. Có thể do trước chuyến đi xem quá nhiều ảnh đẹp trên mạng rồi nên kỳ vọng hơi cao. Có cái hòn non bộ to. Đây là thần vũ môn, lối ra của Tử Cấm Hành. Trước khi đến đây, mình đã xem rất nhiều ảnh, video về cố cung. Nhưng khi ra về, điều còn đọng lại là những hành lang đỏ vắng người. Những khoảng sân bất chợt yên tĩnh giữa biển người tham quan. Là cảm giác được tự mình bước qua những nơi mà trước đây chỉ thấy trong phim ảnh. Cố cung ngoài đời không hoàn toàn giống những gì mình tưởng tượng. Giữa một công trình đã tồn tại hàng trăm năm này, ai cũng sẽ tìm thấy cho mình một vài khoảnh khắc đáng nhớ theo cách riêng. Và với Diễm, đó là một ngày rất đáng để trải nghiệm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Diễm đến tận đây. Mọi người hãy like và đăng ký kênh để Diễm có thêm động lực làm nhiều video hơn nữa. Và nếu có kế hoạch du lịch, đừng quên liên hệ em Diễm.